Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Nagi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Trong thế giới kiếm hiệp Kim Dung, những anh hùng võ công cái thế thường là tâm điểm của câu chuyện. Nhưng giữa bạt ngàn những màn so tài đao kiếm, vẫn có những mỹ nhân không hề biết võ công, mà chỉ với vẻ đẹp và trí tuệ của mình, họ đã để lại dấu ấn không thể nào quên. Những người phụ nữ ấy, tuy yếu đuối trong mắt người khác, nhưng lại là nguồn cảm hứng lớn lao, gắn kết những nhân vật lớn trong giang hồ. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau điểm qua những tuyệt sắc giai nhân ấy, những người đã chứng minh rằng, không cần võ công cao cường, họ vẫn có thể làm rung chuyển cả thế giới giang hồ. Miêu Nhược Lan, người đẹp đánh gục trái tim Hồ Phỉ. Miêu Nhược Lan, một trong những nữ chính hiếm hoi của tiểu thuyết kiếm hiệp Kim Dung mà không biết võ công, lại khiến bao người mê mẩn không chỉ bởi vẻ đẹp mà còn bởi tài hoa hơn người. Là con gái của Kim Diện Phật Miêu Nhân Phụng, một cao thủ võ nghệ lẫy lừng và luôn hành hiệp trượng nghĩa, nhưng khổ nỗi, cô nàng lại chẳng được cha truyền dạy chút võ công nào. Ấy là vì Miêu Nhân Phụng đã quyết chí hóa giải ân oán với họ Hồ, bằng cách không cho con gái mình học võ. Vâng, có thể nói đây là một phương pháp giải quyết mâu thuẫn mà chỉ người làm cha như Miêu Nhân Phụng mới nghĩ ra, không học võ thì sao mà gây ân oán được, phải không con? Cha cô, Miêu Nhân Phụng, vì trúng âm mưu của Điền Quy Nông, đã ngộ sát Hồ Nhất Đao, một người mà trước đó ông đã nhận làm bằng hữu. Sự tình này đẩy cô nàng Miêu Nhược Lan vào một mối lương duyên kỳ lạ. Sau khi biết rõ chuyện giữa cha mình và gia đình họ Hồ, Miêu Nhược Lan chẳng những không tức giận mà còn vô cùng khâm phục nhà họ Hồ, đồng thời lại còn ôm ấp ý định thay cha mình chăm sóc cho Hồ Phỉ, con trai mồ côi của Hồ Nhất Đao. Như vậy cũng tốt, vì sau này cô có ngay một hộ vệ kiêm bảo mẫu yêu thương mình hết lòng. Nếu nói về nhân vật hạnh phúc nhất trong tiểu thuyết Kim Dung, Miêu Nhược Lan chắc chắn sẽ đứng trong top đầu. Từ nhỏ đến lớn, cô sống dưới sự bao bọc của cha mình, một người có võ nghệ siêu phàm. Mẹ thì bỏ đi theo gã Điền Quy Nông, để lại cô bé trong sự chăm sóc tận tình của cha. Tuy ban đầu cô có giận mẹ đã bỏ rơi mình, nhưng sau rồi, thì cũng chẳng sao, vì cô còn có cha và sớm muộn gì cũng có một Hồ Phỉ yêu thương cô như búp bê sứ. Miêu Nhược Lan được miêu tả như một đóa lan chớm nở, xinh đẹp, dịu dàng và tinh khôi. Dù không biết võ công, nhưng cô nàng vẫn thông minh, tài hoa chẳng kém bất kỳ mỹ nhân nào khác trong giang hồ. Khi nghe cha kể về họ Hồ, cô khâm phục không để đâu cho hết, và thế là trong lòng dâng lên niềm thương cảm muốn thay cha chăm sóc cho chàng thiếu niên mồ côi Hồ Phỉ. Chỉ mới gặp nhau thôi mà cô đã nhanh chóng bị trái tim của Tuyết Sơn Phi Hồ làm đóng băng. Hai người đính ước với nhau nhanh gọn như thể trời đã sắp đặt từ lâu. Có thể nói, Nhược Lan đã trở thành người phụ nữ hạnh phúc nhất trong thế giới Kim Dung, không cần học võ công, không cần trải qua những cuộc đấu kiếm sinh tử, chỉ cần xinh đẹp, dịu dàng là đủ. Cha cô đã bao bọc cô từ bé, lớn lên lại được Hồ Phỉ yêu thương, bảo vệ. Như vậy thì cần gì võ nghệ nữa, đúng không nhỉ? Khang Mẫn đệ nhất dâm phụ khiến Tiêu Phong mất tất cả. Khang Mẫn, hay còn gọi là Mã Phu Nhân, nàng là vợ của Mã Đại Nguyên, phó bang chủ cái bang, có thể coi là đệ nhất dâm phụ của Thiên Long Bát Bộ, nhưng không cần võ công vẫn khiến cả võ lâm trao đảo. Ban đầu, Khang Mẫn từng có một đoạn tình duyên với Đoàn Chính Thuần, vị vương gia nước Đại Lý, nhưng thật đáng tiếc là vị vương gia này lỡ quên nàng. Vì thế, nàng nhanh chóng chuyển hướng sang Mã Đại Nguyên, không phải vì tình, mà vì chán cảnh sống một mình. Dẫu làm phu nhân, nhưng Khang Mẫn vẫn không bỏ thói lẳng lơ, dùng nhan sắc để mua chuộc các trưởng lão của cái bang như Bạch Thế Kính và Toàn Quán Thanh, tất nhiên là không phải mua bằng tiền. Vậy nên, chồng nàng, dù là người có võ nghệ cao cường nhưng lại không thể thắng nổi mưu mô của nàng. Cũng đành chịu chết dưới kế sách độc ác của chính vợ mình, chỉ vì không nghe lời nàng đuổi Tiêu Phong khỏi cái bang. Mà, lý do nàng ngâm thù Tiêu Phong, không phải đại thù gì, chỉ là tại Bách Hoa Hội ở Lạc Dương, Tiêu Phong đã không thèm ngó ngàng gì đến nhan sắc ngàn vàng của nàng thôi. Khang Mẫn không chỉ hận Tiêu Phong vì chàng không chú ý đến mình, mà còn vì, đơn giản nàng thích hận. Nàng thề sẽ làm chàng mất tất cả, và đúng thật, nàng đã thành công khi làm Tiêu Phong mất chức bang chủ cái bang khi tiết lộ thân phận người khiết đan của chàng, còn làm cho chàng vô tình sát hại người mình yêu thương nhất là A Châu. Cuối cùng, chàng không còn gì để mất, không người yêu, không tổ quốc, đành phải tự vận ở Nhạn Môn Quan. Tội cho chàng Tiêu Phong, chỉ vì không chịu ngắm nàng mà rơi vào cạm bẫy hận thù này. Còn những người không may lỡ ngắm nàng như Đoàn Chính Thuần, thì nàng chăm sóc đến tận cùng. Nàng cho uống thuốc khiến cơ thể suy yếu và tra tấn dã man, để trả mối hận vì không yêu nàng đủ nhiều. Khang Mẫn, trong mắt võ lâm, là một phụ nữ mà không ai muốn liên quan, không làm nhân tình được thì làm chồng nàng cũng không xong. Làm chồng thì chết thảm, còn làm nhân tình lại phải trả giá đắt nếu không đáp ứng đòi hỏi vô lý của nàng. Điển hình như Mã Đại Nguyên, chỉ vì không chịu nghe lời nàng, đã phải bỏ mạng oan uổng, trong khi Đoàn Chính Thuần, dù đã từng yêu nàng, vẫn bị nàng tra tấn chỉ vì một lý do rất mơ hồ. Cuối đời, Khang Mẫn bị A Tử tra tấn để trả thù cho A Châu,
người mà Tiêu Phong đã vô tình đánh chết. Nhưng điểm nhấn bi kịch lại nằm ở cảnh cuối cùng. Trước khi chết, Khang Mẫn nhìn vào gương và thấy dung nhan của mình đầy máu bụi, với ánh mắt độc ác và oán hận. Nàng, một đời tự phụ xinh đẹp, cuối cùng lại chết trong kinh hãi khi nhìn thấy chính mình biến thành một hình hài xấu xí, kinh tởm, đến mức không thể nhận ra. Tóm lại, cuộc đời Khang Mẫn là minh chứng sống động cho việc yêu không được thì hận đến cùng, và chỉ vì chàng Tiêu Phong không ngắm nàng một cái, nàng đã khiến cho chàng mất đi những gì quý giá nhất. Kết cục của Khang Mẫn chính là minh chứng cho lòng tham vô độ và thói yêu ghét mù quáng. Viên Ngân Cô, hồng nhan bạc phận, thảm nhưng vẫn phải cười. Viên Ngân Cô, nhân vật phụ nhưng lại có kết thúc bi thảm nhất trong phi hồn ngoại truyện của Kim Dung, khiến độc giả không thể không cảm thán. Sinh ra trong một gia đình nghèo khó ở làng chài, cuộc đời cô gái này thực sự đúng nghĩa hồng nhan bạc phận. Dù xuất thân bình thường, nhưng dung mạo của Ngân Cô lại được miêu tả là đẹp như đóa hắc mẫu đơn. Một bông hoa xinh đẹp giữa đời thực nhưng không khỏi mờ mịt bởi số phận đen đủi. Không chỉ xinh đẹp, Ngân Cô còn mang trong mình tính cách dịu dàng, ôn hòa, một kiểu phụ nữ mà bất cứ ai cũng mơ ước lấy làm vợ, trừ đám ác bá. Và thật đáng tiếc cho số phận của cô, khi nhan sắc tuyệt trần của Ngân Cô lại lọt vào mắt xanh của tên ác bá Phượng Thiên Nam. Như mọi câu chuyện thường thấy, kẻ xấu chẳng bao giờ bỏ qua cơ hội, Phượng Thiên Nam không chỉ dòm ngó mà còn cưỡng bức Ngân Cô, khiến cuộc đời cô bước vào chuỗi ngày bi kịch không lối thoát. Sau sự kiện đó, Ngân Cô hạ sinh một cô con gái tên Viên Tử Y, dĩ nhiên không phải từ mối tình lãng mạn nào, mà là kết quả của tội ác Phượng Thiên Nam. Nhưng đừng tưởng cuộc đời Ngân Cô không còn chỗ cho tình yêu. Với nhan sắc của mình, cô vẫn thu hút được anh chàng bán cá hiền lành trong thị trấn. Anh này đã không ngần ngại ngỏ ý cưới Ngân Cô, chấp nhận cả con riêng của cô. Thế nhưng, số phận một lần nữa không đứng về phía Ngân Cô. Khi nghe tin cô sắp tái giá, Phượng Thiên Nam liền nổi cơn ghen và thẳng tay giết chết anh chàng bán cá tội nghiệp, đẩy Ngân Cô vào bi kịch tiếp theo. Không còn đường lui, Ngân Cô dẫn con gái Viên Tử Y bỏ chạy đến Giang Tây. Nhưng cuộc đời bi thảm của cô vẫn chưa dừng lại ở đó. Tại đây, nàng lại bị một ác bá khác tên Thang Phái cưỡng bức. Đến nước này, Ngân Cô không còn chịu đựng nổi nữa và quyết định tự kết liễu đời mình để giải thoát khỏi những chuỗi ngày bất hạnh chồng chất. Cuộc đời Viên Ngân Cô thật khiến người ta ngao ngán. Đẹp thì đẹp thật đấy, nhưng vận số đen đủi không thôi. Nếu nói về một nhân vật phụ mà số phận bi thảm đến mức không còn từ nào diễn tả, thì chắc chắn Viên Ngân Cô xứng đáng đứng đầu bảng. Vương Ngữ Yên, thần tiên tỷ tỷ và những cuộc tình xoay vòng như võ công. Vương Ngữ Yên được mệnh danh là thần tiên tỷ tỷ nhờ vẻ đẹp sắc nước hương trời, sống cuộc đời yên ả và sung túc từ khi mới lọt lòng, chẳng phải lo lắng chuyện võ công hay những tranh đấu giang hồ. Cô là con gái ngoại hôn của Đoàn Chính Thuần, tay đa tình chứ danh nước đại lý, và Vương Phu Nhân, chủ nhân của Mạn Đà Sơn Trang, nơi chuyên trồng hoa để thêm phần thơ mộng cho cuộc đời chẳng hề kém phần kịch tính của cô. Sinh ra trong gia đình quý tộc, Vương Ngữ Yên từ nhỏ đã được bao bọc như công chúa, nhưng đời người, ai biết trước được lòng người chứ. Ngay từ bé, cô đã có một giấc mơ, được làm vợ của anh chàng Thanh Mai Trúc Mã Mộ Dung Phục, người luôn bị ám ảnh bởi việc phục quốc. Nhưng, tiếc thay, trái tim Mộ Dung Phục không bao giờ thuộc về cô. Khi biết Mộ Dung Phục đã cầu hôn công chúa Tây Hạ chỉ để thỏa mãn giấc mộng đế vương, Ngữ Yên đau khổ đến mức nhảy giếng tự sát. Nhưng, may mắn thay, Đoàn Dự, chàng trai si tình đã cứu cô. À, mà hãy quay lại một chút, Đoàn Dự, chàng hoàng tử đại lý, từ lần đầu gặp Vương Ngữ Yên tại Mạn Đà Sơn Trang, đã gọi cô là thần tiên tỷ tỷ, yêu nàng ngay từ cái nhìn đầu tiên. Đúng kiểu tình yêu sét đánh mà người ta vẫn thấy trong phim lãng mạn. Vương Ngữ Yên với dung mạo 10 phân vẹn 10, khí chất thanh thoát như tiên nữ, tất nhiên không thoát khỏi ánh mắt ngưỡng mộ của Đoàn Dự. Thật ra, chàng mê cô cũng chẳng phải vô cớ vì cô giống y hệt bức tượng ngọc bích mà chàng từng tình cờ thấy trong quá khứ. Hóa ra, yêu từ cái bóng là có thật. Tuy nhiên, tình yêu vốn không đơn giản như vậy. Sau khi được Đoàn Dự cứu mạng, Ngữ Yên và chàng bắt đầu thổ lộ tình cảm dành cho nhau. Nhưng đời lại không như là mơ. Khi cô biết mình là con gái của Đoàn Chính Thuần, tức là em gái cùng cha khác mẹ của Đoàn Dự, trái tim cô lại một lần nữa đau khổ. Hai người rơi vào tình cảnh éo le, không biết nên vui hay nên buồn. Thế nhưng, cuối chuyện, khi tất cả những bí mật về thân thế dần được hé lộ, Vương Ngữ Yên mới nhận ra cô và Đoàn Dự thật sự không phải anh em ruột. Lúc này, Đoàn Dự đã lên ngôi hoàng đế nước đại lý và lập cô làm hoàng hậu, hoàn tất một mối tình tưởng chừng không thể viên mãn. À, khoan đã, đừng vui quá vội. Trong bản sửa đổi năm 2009 của Thiên Long Bát Bộ, Kim Dung đã thay đổi kết thúc. Vương Ngữ Yên trở về chăm sóc Mộ Dung Phục, còn Đoàn Dự nhận ra tình yêu của mình với cô chỉ vì cô giống bức tượng ngọc bích. Sau đó, Đoàn Dự nhận ra người mình thực sự yêu là Mộc Uyển Thanh, một trong những mối tình khác của chàng.
Kết cục, Đoàn Dự lập Mộc Uyển Thanh làm hoàng hậu và Trung Linh làm phi tần. Đúng là cuộc đời xoay vòng, giống như võ công trong truyện Kim Dung vậy. Phùng Hành, người vợ Đông Tả, trí nhớ vô song nhưng bạc phận. Phùng Hành, hay còn gọi là Phùng Hương Diệp, vợ yêu của Đông Tả Hoàng Dược Sư và mẹ của Hoàng Dung, là một nhân vật phụ trong Anh hùng xạ điêu nhưng lại có câu chuyện buồn nhiều người phải tiếc nuối. Dù bà đã mất từ trước khi câu chuyện chính bắt đầu, nhưng sự xuất hiện của bà qua lời kể của Chu Bá Thông đã để lại ấn tượng mạnh mẽ về một phụ nữ xinh đẹp, tài giỏi và nhiều tiếc nuối. Phùng Hành được miêu tả là một mỹ nhân sở hữu trí nhớ phi thường, loại trí nhớ mà các học sinh mơ ước trong các kỳ thi. Bà chỉ cần nhìn lướt qua bản thảo của Cửu Âm Chân Kinh một lần mà nhớ không sót một chữ nào. Tài năng của bà khiến không chỉ Chu Bá Thông, mà cả người chồng Đông Tả của mình cũng phải thán phục. Chuyện là thế này, khi Chu Bá Thông đang giữ hộ Cửu Âm Chân Kinh cho Vương Trùng Dương, ông ta tình cờ gặp vợ chồng Hoàng Dược Sư. Hoàng lão Tả đã đánh cược chơi bắn bi với Chu Bá Thông, điều kiện là nếu thắng thì Chu Bá Thông phải đưa cho vợ mình đọc cuốn Cửu Âm Chân Kinh một lần. Vì nghĩ rằng vợ của Đông Tả không biết võ công nên Chu Bá Thông đồng ý, thế là với trí nhớ siêu phàm của vợ mình, Hoàng lão Tả đã có ngay nội dung của Cửu Âm Chân Kinh mà không cần phải đánh đổi gì. Đúng là số hưởng. Tuy nhiên, bi kịch bắt đầu từ đây. Hai đồ đệ cưng của Hoàng Dược Sư là Trần Huyền Phong và Mai Siêu Phong, không rõ vì quá kính trọng hay quá mê bí kíp, đã ăn trộm Cửu Âm Chân Kinh rồi bỏ trốn khỏi đảo Hoa Đảo. Cảm giác bị phản bội thật không dễ chịu chút nào, nên Hoàng Dược Sư, trong cơn thịnh nộ, đã đánh gãy chân toàn bộ đệ tử còn lại và đuổi khỏi đảo. Đúng là giận cá chém chân đệ tử. Phùng Hành, vì yêu chồng và muốn giúp đỡ ông trong lúc khó khăn, đã cố gắng nhớ lại toàn bộ nội dung của Cửu Âm Chân Kinh, rồi chép lại cho chồng. Nhưng trời không chiều lòng người, vì hao tổn quá nhiều tâm lực, cộng thêm việc bà đang mang thai, sức khỏe của Phùng Hành suy yếu nhanh chóng. Kết cục bi thảm là bà qua đời ngay sau khi hạ sinh Hoàng Dung. Cuộc đời của Phùng Hành, đẹp đẽ như một bức tranh nhưng cũng mong manh như cánh hoa đào trên đảo Đào Hoa. Bà là minh chứng cho câu nói, tài cao thì mệnh đoạn. Chỉ vì muốn giúp chồng, bà đã dốc hết sức lực và trí tuệ, nhưng cuối cùng lại bỏ mạng vì tình yêu và trách nhiệm. Hoàng Dược Sư vì thương tiếc vợ mình nên đã xây một khu lăng mộ và giữ xác bà trong quan tài bằng thủy tinh để hàng ngày nhìn ngắm. Ông còn làm một chiếc thuyền rất lớn, nhưng lại đóng đinh hờ ở đáy tàu. Ông có tâm nguyện là khi Hoàng Dung lớn lên và yên bề gia thất, ông sẽ ngồi lên con tàu, chở theo quan tài của vợ rồi lái ra biển, ngồi thổi khúc Bích Hải Triều Sinh, để hai vợ chồng cùng theo nhau chìm xuống đáy biển. Thật là một người nặng tình. Hương Hương công chúa, tuyệt sắc giai nhân hy sinh vì tình. Kha Tư Lệ, hay còn được biết đến với cái tên đầy thơ mộng Hương Hương công chúa, là một trong những mỹ nhân huyền thoại của Kim Dung. Dù không biết võ công, cũng chẳng giỏi mưu lược, nhưng chỉ cần vẻ đẹp trăng in đáy nước, hoa nở trong gương của nàng cũng đủ để làm cả thiên hạ trao đảo. Không chỉ có vẻ đẹp ấy, toàn thân nàng còn tỏa ra một mùi hương quyến rũ tựa như tiên nữ hạ phàm. Ai ngửi thấy mùi hương này đều cảm thấy thoải mái, quên hết mọi sự đời, thậm chí quên cả việc mình là ai. Nàng như một đóa hoa thanh khiết giữa chốn phong ba bão táp, luôn mang trong mình một tâm hồn thánh thiện, yêu đời và chẳng biết đến điều xấu xa là gì. Hương Hương công chúa có thể cười với cả thế gian, thậm chí thương xót ngay cả những con sói đói đang tấn công mình. Cô gái này đúng là thánh nữ dáng trần, kiểu người mà nếu sống ở thời nay chắc chắn sẽ đốn tim biết bao thanh niên với nụ cười ngọt ngào và trái tim nhân ái. Nhưng rồi đến lúc tình yêu gõ cửa, Trần Gia Lạc, thủ lĩnh Hồng Hoa Hội, xuất hiện trong đời nàng, và trái tim của Hương Hương công chúa cũng đập mạnh từ đó. Nàng yêu chàng say đắm, xem chàng như vị anh hùng giỏi nhất trên đời. Nhưng đời chẳng bao giờ hoàn hảo. Trần Gia Lạc thì lại đặt sự nghiệp lật đổ nhà Mãn Thanh lên trên hết, nên dù yêu Hương Hương công chúa đến mức nào, chàng cũng sẵn sàng hy sinh tình yêu của mình, để nàng kề cận bên vua Càn Long, gã hoàng đế đầy quyền lực nhưng thèm khát nhan sắc của nàng. Và thế là, vì nghĩa lớn, Hương Hương công chúa đành phải ngậm ngùi đồng ý lấy Càn Long, mà trong lòng căm ghét tận xương. Thế rồi bi kịch đến, phát hiện Càn Long phản bội lời thề, Hương Hương công chúa chọn cái chết để bảo vệ Trần Gia Lạc, cảnh báo chàng về âm mưu hiểm độc của vị hoàng đế. Cái chết của nàng quả là một hành động cao thượng, nhưng lại để lại sự tiếc nuối vô cùng. Vì nàng chết, không vì chính mình, mà vì sự nghiệp của người khác. Trần Gia Lạc biết được nàng hy sinh vì mình, đã đau khổ đến mức suốt đời không chịu lấy vợ, xem đó như là một cách tạ lỗi với nàng. Cái chết của Hương Hương công chúa, dù mang ý nghĩa cao cả, vẫn có phần vô nghĩa. Kim Dung miêu tả nàng như một hình ảnh đẹp đẽ và huyền ảo, nhưng càng đẹp, càng thánh thiện, nàng lại càng trở nên đáng thương. Đẹp đến mức quân thù phải sững sờ, thánh thiện đến mức tha thứ cho kẻ thù, Hương Hương công chúa đúng là hình mẫu hoa nở trong gương, quá đẹp nhưng lại mong manh và dễ vỡ. Trần Viên Viên, mỹ nhân vong quốc,
Xuất hiện trong cả Bích Huyết Kiếm và Lộc Đỉnh Ký, Trần Viên Viên không phải là một nhân vật hư cấu, mà là một đại mỹ nhân có thật trong lịch sử Trung Quốc. Nếu Hoàng Dung, Tiểu Long Nữ hay Nhậm Doanh Doanh được miêu tả với vẻ đẹp thoát tục, thì Trần Viên Viên còn đặc biệt hơn thế. Kim Dung dường như cố ý tránh miêu tả nhan sắc của nàng, chỉ để chúng ta tự cảm nhận sự hoàn hảo ấy qua phản ứng đầy choáng ngợp của những người đàn ông đã gặp nàng. Trong Bích Huyết Kiếm, khi nàng xuất hiện, mọi người đều quên sạch cô công chúa A Cửu vốn đã là tuyệt sắc giai nhân. Ngay cả Viên Thừa Chí chàng chính nhân quân tử nổi tiếng với định lực sắt đá cũng phải thốt lên, thiên hạ lại có nữ nhân đẹp đến thế sao? Còn trong Điện Hoàng Cực, những tiếng ly rơi loảng xoảng liên tiếp cũng không phải vì cung điện chật chội mà vì mọi quan quân đều mải mê nhìn Trần Viên Viên đến quên cả việc cầm ly. Đến Lộc Đỉnh Ký, nàng vẫn khiến Vi Tiểu Bảo chàng thiếu niên ít học và thô lậu phải siêu lòng ngay từ cái nhìn đầu tiên. Dù đã quen biết bao nhiêu mỹ nhân, nhưng gặp nàng tại ngôi chùa nhỏ ở ngoại ô Côn Minh, Vi Tiểu Bảo vẫn không thể cưỡng lại sức quyến rũ của nàng, dù rằng lúc ấy nàng đã gấp đôi tuổi cậu. Vậy Trần Viên Viên là ai? Nàng là một trong Tần Hoài Bát Diễm, 8 mỹ nhân lừng lẫy thời Minh Mạt Thanh Sơ, nổi danh với nhan sắc khuynh thành và được xem như một trong những nguyên nhân chính khiến Ngô Tam Quế nổi loạn, dẫn quân Thanh vào Trung Nguyên. Xuất thân từ một gia đình nghèo khó, nhờ nhan sắc và tài năng cầm kỳ thi họa, Viên Viên nhanh chóng nổi tiếng khắp Giang Tô, thậm chí được mệnh danh là Giang Tô đệ nhất kỹ nữ. Chuyện tình đầy bi kịch giữa nàng và Ngô Tam Quế đã trở thành một trong những câu chuyện khiến cả giang hồ phải nhức đầu bàn tán. Sau khi bị Lý Tự Thành chiếm đoạt, Viên Viên trở thành lý do chính khiến Ngô Tam Quế nổi giận, liên minh với quân Thanh và dẫn quân trở về đánh bại Lý Tự Thành. Sau chiến thắng, nhà Thanh được lập và Ngô Tam Quế trở thành đại tướng của triều đình mới. Nhưng đời không như là mơ, kết cục của Trần Viên Viên lại chẳng đẹp như nhan sắc của nàng. Để tránh điều tiếng vì cưới một kỹ nữ, Ngô Tam Quế đưa nàng đến một ngôi chùa hẻo lánh ở Côn Sơn, sống đời ẩn dật như một đạo cô quạnh. Vậy đấy, Trần Viên Viên, một mỹ nhân không chỉ khiến anh hùng siêu lòng mà còn khiến cả lịch sử Trung Hoa đảo lộn. Đúng là hồng nhan bạc phận, khi chiến thắng thì công lao thuộc về các tướng sĩ, nhưng khi thua trận hay mất nước lại đổ hết lỗi lên một người phụ nữ mảnh mai. Nhưng dù sao, câu chuyện của Trần Viên Viên vẫn mãi là một dấu ấn khó phai trong lòng những ai yêu mến tiểu thuyết Kim Dung. Trên đây là tổng hợp của cá nhân tôi về các nhân vật nữ không biết võ công nhưng vẫn để lại những dấu ấn rất riêng trong chốn giang hồ hiểm ác của thế giới kiếm hiệp nhà văn Kim Dung. Các bạn cảm thấy thế nào? Theo các bạn, có còn mỹ nhân nào chưa được nhắc đến hay không? Các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.